3, 2, 1, 0. Tập 9. Bao nhiêu để siêu Mông Cổ, lộ trình và kinh phí. Hello, Thầy Phật Tự Túc Mini Stories chào mọi người. Đây là tập cuối về Mông Cổ. Mình sẽ tập trung chia sẻ về kinh phí và cách lên lộ trình, cùng với ưu điểm và nhược điểm để các bạn có thể có sự chuẩn bị trước nếu cần. Hình ảnh cho podcast tập này được tài trợ bằng ngày kề cuối gần đuối trong lịch trình 9 ngày 8 đêm low budget của mình. Tầm 30 triệu cho một chuyến đi gần 10 ngày, gồm cả vé máy bay nữa, thì với mình đây là chi phí quá là hợp lý để đi được nơi mà mình tự lên kế hoạch. Dù đúng là có nằm đất, ăn chén bát chỉ chui bằng khăn giấy thì đây là kiểu đi dành cho những ai tìm thấy niềm vui trong cái nóng, cái rét của việc bỏ nhà đi bụi. Khái quát lộ trình. Điều trước tiên cần lưu ý là tuyệt đối không dại mà đi một mình hay là tự lái xe khi du lịch ở vùng đất du mục như Mông Cổ. Hên là lạc, xui là vừa lạc vừa gặp sự cố. Không phải vị trí nào cũng được Google Maps điểm mặt đặt tên. Internet không đủ phủ sóng để map điều hướng trên toàn quốc. Đường nhựa thì ít mà đường đất thì nhiều. Mật độ dân số lại quá thưa, nên như là mình có nhắc đến ở vài tập trước, có thể xác định là bất cứ sự cố nào khi rời khỏi thủ đô đều là những trường hợp mang tính rủi ro cao, vì khó có thể nhận được sự trợ giúp kịp thời. Do đó đi Mông Cổ thì không dắt túi ông người yêu đã đành, nhưng local guide thì phải có. Các local guide như kiểu là một loại bảo hiểm sinh mạng, mạng sống và cũng như mạng internet nữa, phòng trường hợp đi không tới chốn, về không tới nhà. Thi thoảng thì cũng có bảo hiểm this, bảo hiểm that, như kiểu tour guide và driver choảng nhau mà một ông thì lôi dao ra xong đuổi ông kia xuống giữa đồng không ông quạnh. Xong ông còn lại lôi hành khách lên xe rồi cho hành khách ăn, cho hành khách ngủ cho tới khi về nước. Tôi thì thích bảo hiểm chứ không thích mạo hiểm, nên là cũng có lựa kỹ từ ban đầu các tour Hàn Quốc, do là tôi sống ở Hàn, và các tour Việt Nam nữa. Nhưng tính ra thì tour từ Hàn với tour Việt Nam cũng chỉ trên nhau có mấy triệu thôi, mà cũng đã rơi vào tầm 2.000 đô cho 9 ngày 8 đêm rồi, mà đó còn chưa tính tới máy bay nữa. Tôi nghiên cứu review thì thấy là một ngày đâu tầm 100 đô là vừa đẹp, thì total budget đáng ra là không nên quá 2.000 đô, đúng không? Nên là tôi nghĩ thôi, tự lên lộ trình cho rồi. Tôi tự lên course, tôi tự lên hết các thứ, xong rồi tìm đến private tour nội địa. Rồi thì phát hiện ra là course nó rẻ hơn ở mỗi điểm đến, nhưng mà nếu muốn customize thì lại đắt hơn nhiều. Tại vì sao? Đối với private guide, không phải đường nào họ cũng rành, và ở đâu họ cũng có agency, như kiểu là chỗ ở dọc đường chẳng hạn. Thì lúc đó là mình đang băn khoăn hay là bấm bụng đi hay là đi nước khác cho rồi, thì mấy đứa Mông Cổ bạn thân của mình nó nhảy vào support. Đứa thì cho mượn nhà, đứa thì cho mượn nhà bà ngoại, đứa thì cho mượn lều cắm trại, đứa thì là nhờ người yêu nó có kinh nghiệm làm guide dẫn đi luôn. Thế là sinh ra cái option này. Mình hầu như là chỉ tốn mỗi tiền xăng, thêm một ít tiền gọi là tiền tiếp cho bạn nữa. Kế hoạch các thứ thì tôi lên bằng hết, như kiểu không để ai quyết định cuộc đời mình. Thì các bạn cũng có thể làm như vậy, hoặc là phó mặc luôn cho ông bạn dẫn tour của tôi cũng được, vì là hắn hiện đang làm cho công ty du lịch, nên là welcome các bạn anytime. Tôi sẽ reply nếu các bạn có thắc mắc nào bên dưới comment. Đương nhiên như tôi đã nhắc thì có thể sẽ tốn một khoản cho tour guide, nhưng mà cái khoản mà tôi bỏ ra thì nó quá là nhỏ so với dự kiến, nên là tôi không thể mà không review được. Riêng về lộ trình và lịch trình của tôi thì bao gồm 5 ngày khám phá phía nam sa mạc Gobi và 4 ngày ăn chơi xả láng ở thủ đô Ulaanbaatar. Chi phí vé máy bay. Vé máy bay khứ hồi từ Hàn thì tôi mua tầm 450 đô. Nếu xăng thì bạn có thể mua với mức vé là 250 đô. Tóm lại thì có thể dao động từ 250 đến 600 đô. Thời gian bay là 3 tiếng, bay thẳng. Còn bay từ Việt Nam thì có thể là vẫn phải bay quá cảnh qua Hàn hoặc là Trung Quốc. Tổng thời lượng bay thì dao động từ 11 tiếng đến 36 tiếng lận. Tuy nhiên theo mình biết thì giá vé đã hạ xuống so với lúc trước rất nhiều, tầm 600 đến 1.300 đô cho vé khứ hồi ở thời điểm không phải là một cao điểm. Chi phí, nơi ở. Do ưu điểm của chuyến đi này là vào tháng 8
nóng có, lạnh có, cũng không khắc nghiệt như là từ tháng 9 trở đi. Chính vì vậy nên là ở những nơi mà không quá lạnh thì tụi tôi hoàn toàn có thể dựng lều trú qua đêm. Việc này tiết kiệm kha khá chi phí ở. Tụi mình tốn có 4 đêm cho chi phí ở lều Mông Cổ, còn lại thì ở nhà bạn với dựng trại. Kể cả bạn có đi 9 ngày mà vẫn phải tốn chi phí ở thì cũng tầm đâu 20 đô một ngày trên một người cho tiền ở thôi. Về chi phí ăn uống, tuy không vì mục đích tiết kiệm nhưng bằng một cách nào đó thì tụi tôi vẫn ăn bể bụng với cái mức giá maximum là 18 đô một ngày một người. Và trên thực tế thì đó là tôi đang count cả những ngày mà ăn xả láng ở thủ đô luôn, nhậu nữa. Về phần chi phí đi lại thì không thể phủ nhận ở đâu có bàn ở đó có lời. Tổng 180 đô không tính trên đầu người. Tụi tôi đáng ra là phải cúng cho cái hãng taxi ở thủ đô Ulaanbaatar, nhưng cái phần này đã được bạn tôi Sichire cover hết rồi bằng xe của bạn luôn. Còn mà cái phí khi mà bắt đầu chuyến phượt về phía Nam Mông Cổ thì đi kèm với chi phí guide, total là đâu 450 đô một người cho 5 ngày, vì chi là 90 đô một ngày. Tiếp tới là chi phí về các thể loại về dịch vụ, mình sẽ nói chi tiết ở trong phần lịch trình ha. Về chi phí quà cáp thì cái này sẽ tùy độ vung tay của mọi người. Tay tôi thì vung vào cái mồm thôi chứ vung không tới trán, nên chủ yếu là toàn mua đồ ăn về làm quà, tốn đâu đó tầm 250 đô thôi. Oh my god. Now we start again. Only this Only this area? that way there Yeah. is no traffic. In Korea, there is also traffic, but it's really not every day like this. Thanks. Chicken, right?